ASEAN aims for ecotourism cooperation. Current situation and future prospect of the logistics industry in Vietnam. Hello and welcome to this edition of BizLine brought to you by VTV International. You're with me, Lina Pham. And as usual, we start our show with several headlines of the past week. The ASEAN Ecotourism Forum 2016 was launched in Champasak Province, southern Laos, with the theme ASEAN Without Borders, a roadmap for strategic development of ecotourism clusters and tourism corridors. The forum attracted key leaders from tourism sectors of 10 ASEAN countries, the ASEAN Deputy Secretary General, the Regional Director for Asia and the Pacific at the World Tourism Organization, and many ecotourism companies from the region. Tourism ministers at the event stressed the need for tight cooperation and the development of strategies for regional ecotourism areas and more cross-border tour packages offering travelers chances to explore life in urban areas and natural reserves. This will help promote sustainable development in remote areas. Tourism chiefs passed the Pact's declaration, which reflects their common desire to reach a roadmap for tourism cooperation. The declaration will be proposed to ASEAN leaders at the ASEAN Summit this September. The 2014 investment law stated that starting next month, business conditions would only be regulated in government decrees only, instead of both ministry circulars and decrees as currently. This is part of efforts at simplifying paperwork and administrative procedures. In the past, the investment license and business registration certificate were granted to foreign direct investment enterprises together. Since 2014, investment and business laws took effect. Enterprises had to work with two agencies for the two papers. It simply takes more time. Starting next month, all business conditions in circulars will be invalid. This is considered a step forward in simplifying paperwork and facilitating business, as all conditions will be stated in government decrees. Vietnam saw a trade deficit of $177 million in May after 2 months of enjoying a slight surplus, according to statistics from the General Department of Vietnam Customs. The country shipped $14.37 billion worth of products to foreign countries, up 0.1%, while imports ballooned to $14.55 billion, up 3.4% during the month. Foreign invested enterprises posted $8.34 billion in trade surplus, while domestic businesses ran a trade deficit of nearly $6.7 billion. By the end of last year, Vietnam has more than 35 million mobile users. Half of them regularly seek product information through mobile, and 20% of users ordered goods and services online. E-commerce is growing on mobile platforms, and this year will be a boom year for mobile commerce in Vietnam. According to Nielsen, 70% of people living in urban areas and 40% of people in rural areas of Vietnam own a smartphone. Many experts believe that mobile commerce is no longer the preserve of big business. It's time that small and medium enterprises to make the transition to mobile platforms to meet growing consumer demand. The United States Court of International Trade has chosen Indonesia as the surrogate country to calculate anti-dumping margins on Vietnam's frozen basa and trafish fillet exports. This was a result of U.S. Department of Commerce 9th review. The rate applied to shipments of basa and trafish frozen imports from Vietnam for the period 2011-2012. Vietnam will have to face a higher anti-dumping tax rate. 50 of the best performing stock companies were honored on June the 16th. The Trường Long Auto Company topped the list of nearly 700 companies listed on the Vietnamese stock market. For the past 5 years, 10 companies have consistently appeared in the top 50, with Vinamilk featured the most times on the list.
Forbes magazine selected 50 companies of all sizes with the best business performance in 13 sectors. Market capitalization of the ranked companies reached 829 trillion Vietnam dong, or $37 billion, accounting for 62.14% of the total market on the two bourses as of May 16, 2016. We have just reviewed some of the economic highlights of the past week. Up next, we'll talk about the current situation and future prospects of the logistics industry in Vietnam in our crosstalk. Holding a strategic position on a long coastline with a large continental shelf, Vietnam has a competitive edge in developing its maritime economy and logistics services. With its participation in the Trans-Pacific Partnership, Vietnam's logistics industry stands a good chance of integrating into the global transportation network. However, this would require Vietnamese logistics firms to renovate, boost quality, and enhance competitiveness. What is the current situation in the Vietnamese logistics market, and what should be done by Vietnamese firms to weather the waves of competition created by foreign players? Our guest today, Mr. Nguyễn Tương, Deputy Secretary General of the Vietnam Logistics Association, will help shed light on this topic. But first, let's take a look at the following. The World Bank has forecast that Vietnam's logistics industry will maintain its current growth rate of 12% until 2020. Trade turnover will also surpass $623 billion in 2020, meaning the country will become a potential destination for foreign investors. However, the local logistics industry has been dominated by foreign firms. According to the Vietnam Logistics Association, the country boasts over 1,300 logistics enterprises, of which 29 are foreign companies, but hold an 80% market share. The remaining 20% is shared among other Vietnamese enterprises. Statistics show that Vietnam's logistics costs equal to 25% of GDP, much higher than the US with 9%, Europe with 13%, Mexico with 14%, and the global average of 15%. Currently, Vietnam is part of the Trans-Pacific Partnership, or TPP, the biggest trade deal in the world. The local logistics sector, therefore, will stand a high risk of a fierce competition, but also see many new opportunities. Rất cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình. Ông đánh giá như thế nào về tiềm năng của thị trường logistics trong nước ạ? Nói đến tiềm năng của thị trường logistics trong nước thì chúng ta phải thấy rằng Việt Nam là một nước có dân số hơn 90 triệu, lại có một cái bờ biển dài hơn 2.600 cây số, mà đặc biệt là chúng ta nằm trên cái tuyến đường hàng hải Đông Tây, nơi mà 85% buôn bán thế giới là qua cái khu vực của cái Biển Đông này. Thứ hai nữa là cái xuất khẩu của Việt Nam đang ngày càng phát triển, và nhất là khi mà chúng ta tham gia vào các cái hiệp định thương mại tự do thế hệ mới, TPP, rồi cũng như AEC. Chúng ta có quan hệ buôn bán với nhiều nước trên thế giới, thì đấy là một cái điều kiện cho chúng ta phát triển. Ngoài ra thì ngày càng được chính phủ quan tâm đến vấn đề phát triển logistics, và như bạn biết đấy, trong nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12 có nêu là phát triển cái ngành dịch vụ logistics là một cái ngành mà có giá trị gia tăng. Thị trường logistics của Việt Nam được đánh giá là rất tiềm năng. Tuy nhiên thì các công ty logistics dường như lại đang hơi lép vế hơn so với các công ty logistics của nước ngoài. Vậy thì ông nhận định về điều này như thế nào và lý do tại sao ạ? Nói thị trường logistics Việt Nam là tiềm năng là rất đúng. Mà nói các công ty cung cấp dịch vụ logistics của Việt Nam ấy thua kém so với các công ty cung cấp dịch vụ logistics của nước ngoài cũng đúng. Vì ngành dịch vụ logistics thế giới họ phát triển rất nhanh từ những năm 70. Thì trong khi đó cái ngành dịch vụ logistics của Việt Nam mới chỉ phát triển từ những năm 90 trên cơ sở của cái dịch vụ freight forwarding, tức là dịch vụ giao nhận kho vận. Ở Việt Nam có khoảng 1.300 cái doanh nghiệp cung cấp dịch vụ logistics, chủ yếu là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Và trên thị trường Việt Nam hiện nay có khoảng 29 cái doanh nghiệp cung cấp dịch vụ logistics xuyên quốc gia. Họ là những công ty xuyên quốc gia. Mà xuyên quốc gia thì họ có cái công ty mẹ ở phía bên châu Âu hoặc các nước khác. Là những công ty đó họ nắm được cái lượng hàng hóa xuất nhập khẩu và họ có cái hợp đồng thuê tàu với các hãng tàu lớn của thế giới đưa hàng đến Việt Nam. Thì họ có một cái ưu việt là họ có được cái đầu vào hơn chúng ta. Vấn đề thứ hai nữa là quá trình làm dịch vụ logistics thì cái truy xuất, tức là tracing đấy, về hàng hóa, biết hàng hóa nó ở đâu như thế nào thì họ hơn ta. Đấy về mặt công nghệ. Cái thứ ba nữa là về mặt quản lý thì họ có cái hệ thống quản lý toàn cầu áp dụng. Và cái mà ta thiếu nhất là họ có cái nền tài chính rất là dồi dào, cho nên họ có thể đầu tư vào những cái vấn đề để mà phát triển logistics. Vậy thì cái thị phần nào thì doanh nghiệp logistics ở trong nước cần phải nắm giữ, mà thị phần nào thì có thể là mở rộng cửa hơn cho các doanh nghiệp nước ngoài ạ? Họ là những cái doanh nghiệp có cái tiềm năng rất lớn về cái đầu vào đối với dịch vụ hàng hóa. Họ có cái áp dụng khoa học công nghệ và cái việc quản lý rất tốt. Cho nên cái thị phần mà 29 cái công ty này, người thì nói là 70, người nói 80%. Thế nhưng khi mà vào Việt Nam thì họ cũng thuê lại các cái công ty logistics Việt Nam. Vì nói đến ngành logistics thì vấn đề outsourcing, tức là vấn đề thuê ngoài, nó sẽ giúp tiết kiệm chi phí và thời gian. Các cái dịch vụ trucking and warehousing là những cái dịch vụ đó họ phải thuê các cái công ty của logistics Việt Nam về cảng biển là họ phải thuê rồi. Dịch vụ về cảng hàng không họ phải thuê rồi. Họ cũng thuê những con người Việt Nam để làm dịch vụ logistics hơn là họ đưa người của họ vào đến hơn. Cho nên cái tiềm năng của chúng ta có, nếu chúng ta biết phát huy thì sẽ tận dụng được. Since 2013, this German supply chain has invested $13 million into its facilities, including warehousing, modern trucks, information technology systems, and warehouse management. Realizing the potential of Vietnam's logistics industry, the company has followed an investment strategy to provide a closed logistics supply chain to meet the demand from international corporations in Vietnam. Due to our global presence, we have a lot of, for example, system solutions which work in other countries for multinational customers, which we then apply for these or other customers, sometimes even local customers, in the Vietnamese market. Of course, often these solutions then are also localized and translated in Vietnamese language, but also in terms of warehousing or transportations, we bring our best practices from other countries, either from Asia or from Europe, into new facilities which we build or new transport vehicles which we import to Vietnam. In Vietnam's logistics market, local businesses show their strengths in port services and customs clearance, while foreign firms hold advantages in transportation services. Các hãng tàu hoặc là các hãng hàng không là phải đặt ra câu hỏi tại sao lại như thế? Tại sao họ không chọn mình mà họ lại chọn các doanh nghiệp nước ngoài? Đấy, thế thì mình phải xem lại xem là cái chất lượng dịch vụ của mình như thế nào, mình có đủ điều kiện để mình đáp ứng yêu cầu của các doanh nghiệp xuất nhập khẩu hay là các nhà sản xuất hay là không, mà họ không chọn mình. According to the Vietnam Logistics Association, most international logistics firms have offices in Vietnam and are continuing to expand. Vietnamese businesses are set to face a fiercer competition to regain market shares. Và doanh nghiệp logistics nước ngoài thì đương nhiên họ có một cái lợi thế là họ có mối quan hệ, họ có tài chính, họ có công nghệ, họ cũng mang lại cho chúng ta một cái động lực để khiến chúng ta cần phải cố gắng hơn, và họ cũng mang đến những cái điều mới mẻ, và từ đó chúng ta có cũng là mang lại một cái động lực để chúng ta phải quyết tâm thay đổi mình. Với quy mô lớn thì các doanh nghiệp logistics nước ngoài dễ dàng có thể cung cấp các sản phẩm với giá thành rẻ hơn và họ lại đầu tư rất lớn nữa. Vậy thì doanh nghiệp Việt Nam phải có chiến lược cạnh tranh như thế nào? Trước hết là phải làm tốt cái mối quan hệ giữa các nhà xuất nhập khẩu và các nhà sản xuất, là những người mà các doanh nghiệp logistics sẽ cung cấp dịch vụ. Hiện nay thì cái mối quan hệ đấy là chưa tốt lắm.
cho nên là thuê ngoài ở Việt Nam mới chỉ đạt được 30-35%, trong khi của Trung Quốc hơn 60%, mà ngành sản xuất của Nhật Bản họ lên hơn 84%. Ta nói là người Việt Nam dùng hàng Việt Nam ấy, tức là họ phải thuê ngoài những cái dịch vụ của Việt Nam cho nó tốt. Muốn cái doanh nghiệp xuất nhập khẩu họ thuê cái ngành dịch vụ thuê cái dịch vụ của Việt Nam ấy, thì chúng ta phải các nhà cung cấp dịch vụ phải nâng cao trình độ, cái chất lượng dịch vụ nó phải cao, và cái nữa là cái giá thành dịch vụ nó phải thấp hơn. Một bất lợi lớn cho các nhà xuất nhập khẩu Việt Nam đó là thói quen bán FOB và mua CIF, và điều này thì đã tạo ra rất là nhiều các bất lợi. Theo ông thì chúng ta phải làm gì để thay đổi thói quen này? Cái vấn đề thuê ngoài của các cái công ty xuất nhập khẩu của chúng ta chủ yếu là bán theo hình thức FOB, tức là bán giao hàng tại cảng Việt Nam, và mua hàng theo hình thức CIF, tức là mua hàng tại cảng Việt Nam. Thế cho nên toàn bộ cái dịch vụ về thuê tàu, bảo hiểm, rồi các cái dịch vụ giám định, kiểm định khác có liên quan và các dịch vụ có liên quan, thì cái người mua nước ngoài trong trường hợp bán FOB và người bán nước ngoài trong trường hợp mua CNF đều đảm nhận những cái dịch vụ đó, và họ thuê các cái hãng tàu nước ngoài và các cái hãng làm dịch vụ logistics của nước ngoài. Cho nên là toàn bộ cái phần đấy là thị phần của họ. Về tàu biển, chúng ta không tham gia được nhiều. Một là do cái tình hình đó. Một tình hình thứ hai là cái đội tàu biển của mình cơ cấu nó không tốt, mà chủ yếu là tàu hàng rời, trong khi hiện nay là tàu container hàng trăm nghìn tấn, mà tàu của ta chỉ có 5-6.000 tấn đến 10.000 tấn chẳng hạn, mà chủ yếu là đi các tuyến gần ở Đông Nam Á. Thế còn hàng của chúng ta hiện nay đi nhiều nhất là đi châu Âu, Bắc Mỹ với các nơi xa hơn. Thế cho nên ngành hàng hải thì hiện nay cái đội tàu biển chỉ đáp ứng được 10-12% cái tổng lượng hàng hóa xuất nhập khẩu của Việt Nam hàng năm. Thế còn lại là do tàu nước ngoài vận chuyển. Hiện nay hàng hóa xuất nhập khẩu Việt Nam trên 90% hàng hóa xuất khẩu bằng đường biển. Cho nên cái ngành dịch vụ logistics của chúng ta chỉ làm những cái phần vận chuyển ở trong nước, rồi cho thuê kho trong nước, rồi làm các dịch vụ trong nước toàn cầu. Vâng, xét cho cùng thì để làm những điều đấy thì đều là yếu tố con người, đúng không ạ? Vậy thì làm thế nào chúng ta có thể nâng cao cái năng lực cũng như là cái tính chuyên nghiệp của những cái người làm việc ở trong cái ngành logistics của Việt Nam để mà chúng ta có thể nâng cao được cái sức mạnh, cái sức cạnh tranh của các công ty logistics như ông vừa nói? Yếu tố con người làm cái yếu tố quan trọng nhất trong cái vấn đề phát triển của ngành dịch vụ logistics. Theo thống kê là chỉ có 5% số người làm trong ngành dịch vụ logistics là được đào tạo căn bản về cái logistics professionalism. 10% số cán bộ số những người làm trong ngành logistics là thông thạo tiếng Anh về chuyên môn về logistics. Đa phần lại là tự đào tạo. Tức là anh học các cái ngành khác về, anh có một cơ sở về kiến thức chung rồi về đây anh đào tạo, thì tự đào tạo với nhau. Thì cái đấy là một cái hạn chế. Figures by the Ho Chi Minh City Center for Labor Market Information show that about 1 million workers across Vietnam are now involved in logistics services. However, only 24% have taken up professional training courses, quite an unreasonable figure for the $22 billion logistics industry. According to experts, the training strategy should have been worked out 5 to 10 years ago in order to have sufficient human resources to serve the logistics industry now. Only a few colleges in Vietnam provide professional full-time logistics courses, including the Universities of National Economics, Foreign Trade and Maritime Issues. Khó khăn rất là nhiều, khó khăn từ chương trình, khó khăn từ phía cái động lực đối với người học, khó khăn từ cái việc liên kết với lại thực tiễn. Làm sao để trường đại học có thể liên kết với thực tiễn để các em sau khi mà ra trường, các em có thể bắt nhịp với thực tiễn luôn, mà doanh nghiệp sẽ không phải mất quá nhiều công sức để đào tạo lại cho các em. The current curriculum is not rooted in real-world experience, so it's hard for students to see the link between the logistics industry and the economy. Vậy câu hỏi là sinh viên đáp ứng được bao nhiêu % cái thực tiễn của công việc khi mà sinh viên vừa ra trường? Tức là ví dụ như là doanh nghiệp họ kỳ vọng là 100%, thì sinh viên của chúng tôi, sinh viên khi mà đào tạo ra thì đáp ứng được khoảng
từ khoảng 4 đến 50%. Thế còn phần còn lại thì doanh nghiệp sẽ phải định hướng lại cho sinh viên, hoặc doanh nghiệp sẽ phải đào tạo lại cho sinh viên. Chúng ta vừa nói những cái mặt hạn chế rồi, vậy thì những cái mặt tươi sáng cho ngành logistics của chúng ta là gì ạ? Cái nhận thức về cái dịch vụ logistics hiện nay ở trong các cơ quan nhà nước cũng như mọi người đã được nâng cao một bước. Thứ hai là kết cấu hạ tầng về giao thông vận tải. Thì trong những năm gần đây là chính phủ ưu tiên phát triển cái giao thông vận tải. Và như năm 2015 trên 3.000 cây số đường cao tốc đã được xây dựng. Rồi cảng biển thì hiện nay chúng ta có cảng hệ thống cảng biển nước sâu ở Cái Mép Thị Vải có thể làm cảng trung chuyển rất tốt, và đang phát triển cảng Lạch Huyện ở cho ngoài phía Hải Phòng cũng cho tàu trên 100.000 tấn. Thì đó về cảng biển. Rồi cảng hàng không thì chúng ta hiện nay có 2 cảng và sẽ phát triển cảng hàng không ở Long Thành. Thì đấy là về kết cấu hạ tầng cứng. Cái vấn đề nữa là các công ty cung cấp dịch vụ logistics Việt Nam nhận thấy cái cạnh tranh rất sâu sắc hiện nay, cho nên phải cố gắng để mà phát triển lên. Mà TPP rồi các cái FTA và AEC đấy mà được thực hiện thì xuất khẩu chúng ta tăng 28% cơ mà. Các cái hàng hóa dệt may rồi da giày sẽ có đưa xuất khẩu với thuế xuất bằng không, mặc dù là còn phải đáp ứng những yêu cầu kỹ thuật khác, nhưng mà đấy là nó tạo ra một cái thị trường hàng hóa. Và đặc biệt cái nguồn đầu tư phát triển sản xuất thì khi mà đầu tư vào thì tạo công ăn việc làm cho logistics. Vấn đề nữa là mấy năm gần đây thì hải quan là đi đầu trong cái vấn đề thực hiện nghị quyết 19 của chính phủ về cải cách thủ tục hành chính, mà một trong những đó là thực hiện trong ASEAN làm cái single window. Cái đó nó sẽ giảm cho không những về thời gian mà nó giảm cả chi phí và nó nâng cao chất lượng dịch vụ logistics. Và hải quan chỉ chiếm 28% cái thời gian làm thủ tục. Thế còn 72% là của các cái ngành kiểm dịch khác, rất mất nhiều thời gian. Mà nếu mà chúng ta giảm được cái đó thì sẽ nâng cao năng lực cạnh tranh cho cái hàng hóa xuất nhập khẩu và cái dịch vụ logistics. This is the first logistics center in Saigon High-Tech Park, Ho Chi Minh City. The center costs $27 million and covers 10 hectares. This is one of the few Vietnamese logistics centers that is capable of providing integrated logistics services known as 3PL. 3PL, 4PL thì đối với cái hạ tầng như ở đây thì cũng rất là thuận tiện trong cái vấn đề là dịch vụ logistics của công ty Tranh. Thì sắp tới thì chúng tôi cũng đang có cái hướng là sẽ đầu tư thêm các cái xe vận chuyển. Developing infrastructure and technology is crucial for Vietnamese logistics firms that are targeting 3PL and 4PL services. With the improvement of Vietnam's IT capacity, logistics firms are expected to expand to 5PL services, which are based on e-commerce. Chúng ta phải có những cái platform để chúng ta kết nối, mua bán. Các công ty của chúng ta phải kết nối được qua đó để chúng ta hiệu quả hóa, tối ưu hóa cái vấn đề sử dụng phương tiện, đặc biệt là trong vấn đề vận tải bộ. According to Euromonitor, Vietnam's e-commerce value in logistics industry will reach around $900 million, a 3-year-fold increase compared to 2011. Ông đánh giá ra sao về vai trò của nhà nước trong việc hỗ trợ cái ngành logistics của Việt Nam chúng ta phát triển? Nhà nước là đề ra đường lối chính sách và đề ra luật pháp. Và đấy là một cái trụ cột quan trọng hàng đầu của cái phát triển logistics, và nước nào họ cũng phải làm. Thế hiện nay thì đối với ngành dịch vụ logistics, các cái luật pháp thì là tương đối đầy đủ và đang trong quá trình hoàn thiện. Nhưng mà cái khó khăn nhất là nó có những chỗ nó chồng chéo. Theo luật thương mại 2015 thì Bộ Công Thương là quản lý về logistics, Bộ Kế hoạch Đầu tư là quản lý toàn bộ ngành dịch vụ nói chung. Thế còn cái sở kế hoạch đầu tư các tỉnh lại cấp giấy phép thành lập công ty dịch vụ logistics. Còn Bộ Giao thông Vận tải thì cấp giấy phép về vận tải đa phương thức. Mà vận tải đa phương thức là nằm trong cái logistics. Cho nên sắp tới chúng tôi muốn đề nghị nhà nước là thành lập cái ủy ban phối hợp giữa các bộ ngành để mà cái
trông coi cái vấn đề mà phát triển logistics là Ủy ban điều phối logistics quốc gia và thành lập một cái diễn đàn logistics để ở đó các doanh nghiệp và nhà nước, hiệp hội cùng trao đổi để giải quyết những khó khăn, thì cái vai trò của nhà nước vô cùng quan trọng. Vấn đề thứ hai nữa là cái vấn đề hiện nay các doanh nghiệp logistics của Việt Nam là vừa và nhỏ là chính thì rất thiếu vốn, cho nên cái việc mà cung cấp tài chính cho một cách ưu đãi cho cái ngành dịch vụ logistics là cái điều vô cùng quan trọng. Một trong những hành động cụ thể để nâng cao cái năng lực cạnh tranh của ngành logistics Việt Nam đó là Chính phủ đã giao cho Bộ Công Thương để soạn thảo ra cái chương trình hành động nhằm nâng cao năng lực cạnh tranh của ngành logistics của Việt Nam. Vậy ông có thể chia sẻ đôi điều về đề án này không ạ? Đây là một cái vấn đề rất là quan trọng vì Chính phủ cũng thấy rằng muốn phát triển được cái ngành dịch vụ logistics đáp ứng cái yêu cầu hội nhập trong điều kiện hội nhập sâu hiện nay thì phải có một cái chương trình hành động cụ thể từ nay cho đến năm 2020. Và một trong mục tiêu đấy là Việt Nam phải trở thành một cái nước về phát triển logistics thế giới hoặc khu vực. Sẽ đề nghị sửa đổi cái luật thương mại năm 2015, trong đó có quy định về dịch vụ logistics, và Nghị định 140/2007 quy định về chi tiết về các điều kiện hoạt động logistics sẽ sửa đổi lại cho nó phù hợp. Vì cái Nghị định 140 là thực hiện cái luật thương mại 2015 ấy, là sau khi chúng ta tham gia WTO, và chủ yếu là để mà cụ thể hóa những cam kết của Việt Nam trong WTO. Vậy thì nhìn ra ngoài thì chúng ta thấy ngay là Singapore là một nước ở trong ASEAN và là một quốc gia rất là mạnh về logistics. Vậy thì Việt Nam chúng ta có thể học hỏi được gì từ bài học kinh nghiệm của Singapore? Chúng ta học tập rất là nhiều. Nói đến Singapore là nói không những trong ASEAN mà trên thế giới là một trong những nước có cái trình độ phát triển logistics hàng đầu. Năm 2012 là đứng đầu theo cái xếp hạng của Ngân hàng Thế giới LPI. Singapore là một cái nước mà lấy dịch vụ làm động lực phát triển. Phải như thế. Ở đó họ có các ngành dịch vụ tài chính, ngân hàng, rồi các dịch vụ khác. Thế nên ở Singapore, họ thứ nhất là họ đề ra cái chiến lược là phát triển Singapore thành một cái trung tâm dịch vụ logistics toàn cầu. Đấy, thứ nhất. Thứ hai nữa là họ tạo ra một cái môi trường pháp lý rất là rõ ràng, minh bạch để thu hút cái vốn đầu tư của nước ngoài vào. Thứ ba là họ phát triển cái kết cấu hạ tầng, đặc biệt là cái cảng biển, rồi cảng hàng không và đường bộ. Bạn đến Singapore thì cái đó không chê vào đâu được, thì nó phục vụ cho logistics. Thứ tư nữa là chính phủ rất quan tâm đến cái vấn đề mà đào tạo nguồn nhân lực cho phát triển logistics. Ở Việt Nam mình có vị trí địa lý rất là tốt mà chúng ta có thể phát triển Việt Nam thành trung tâm logistics của khu vực. Trước hết là GMS xong rồi trong ASEAN. Thế còn những quốc gia khác, ví dụ như Thái Lan hay là Malaysia thì sao? Thái Lan và Malaysia là nói về cái trình độ phát triển logistics là họ hơn ta, họ đứng trên ta rồi. Chính phủ đầu tiên là họ đề ra cái chiến lược phát triển logistics đến năm 2020 đến năm 2030 rất rõ ràng, và họ thành lập cái ủy ban quốc gia về logistics đứng đầu, như Thái Lan là thủ tướng, Singapore là một bộ trưởng đứng đầu. Một lần nữa xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình. Xin cảm ơn. With their lack of capitals, qualified human resources, and sufficient infrastructures, it seems impossible for domestic firms to gain an upper hand in the logistics sector. By contrast, their understandings of customer demands and geographical locations will be the advantages to act as middlemen in international trade transactions. Therefore, repositioning market segments while urging for cooperation among businesses will create common strengths for Vietnamese firms. Under that theme, it is worth learning from other logistic nations in the world, such as the EU, the US, Australia, Japan, or Singapore. And that also wraps up this edition of BizLine. Thank you very much for watching. You can always rewatch our show at vtv4.vn or youtube.com/vtv4go. From our team here in Hanoi, until next time.